Điều này làm mình nhớ đến cái cách làm của Three họ cũng làm rất là nhiều chi tiết ẩn để hiện thực hóa hơn về mặt thị giác cho mô hình nha. Hi all my friends, welcome to Unboxing and Review the Transformer Show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả show Unboxing Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay bên cạnh mình đây là một siêu phẩm mới nhất đến từ Nekomac Zero 05 Optimus Prime. Và như thường lệ thì mình sẽ không có một cái hộp đẹp nào nha các bạn. Cái này chỉ là một hộp cắt tông bình thường thôi, vì này là hàng thủ công nha. Nhưng mà bên trong này sẽ là một siêu phẩm rất là đẹp. Bây giờ mình sẽ đi ngay vào Unbox luôn nha. Let's go. Để mình xem. Rồi, nó cho mình một cái rìu này các bạn. Một cái phần súng như thế này ha. Hai cái mảnh giáp. Mình thấy có một cái ma trận này các bạn. Nhỏ xíu luôn. Rất là nhẹ luôn nha. Và nó cho mình 6 cái cặp tay này các bạn. Mình lấy thử ra cho các bạn xem nha. Rất là nhiều luôn ha. Wow, rất là đẹp, nguyên khối luôn nha các bạn. Cái này thì nó đã gắn nguyên khối rồi, không phải như em CR04 nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review. Let's go. Vừa rồi thì mình đã unbox cho các bạn xem em CR05 Optimus Prime đến từ Nekomac nha. Tất cả những thành phần có trong box mình để trên bàn ha. Rồi mình sẽ có nhân vật chính nha. Mình có một cái súng đi kèm như thế này, một cái phần rìu, hai cái port rời ha, một cái ma trận như thế này. Mình có hai cái phần đèn rời nè, mình chưa có gắn vào, và 6 cái cặp tay này nha các bạn. Bên dưới nè, rất là nhiều cái tư thế luôn nha. Và bây giờ mình sẽ đi vào một số bước để lắp ráp về dạng hoàn thiện nha. Let's go. Trước khi vào review chi tiết, mình sẽ nói một chút xíu về phiên bản Optimus Prime rất đặc biệt này. Phiên bản Optimus này thuộc dòng DMK và được sáng tạo bởi Nekomac trong series Classic Reborn. Vậy thì DMK là gì? Một số hãng làm DMK cũng như các hãng sơn thì mình có nói đến trong phần story của video CR04 Showway nha các bạn. Các bạn có thể xem lại trên này nha. Và mình cũng muốn giải đáp thêm một chút xíu, vì cũng có khá là nhiều bạn hỏi mình về series Classic Reborn của Nekomac. Thì Classic Reborn có thể hiểu như là một sự tái sinh của dòng mô hình cổ điển. Đây chính là cảm hứng lớn nhất của Nekomac khi tạo nên cái dòng này nha các bạn. Nghĩa là cũng dùng những hình tượng Transformer cổ điển và thiết kế tạo nên một hình dạng mới với sự chân thật của chi tiết nhưng vẫn giữ được cái chất cổ điển nha. Ví dụ như phiên bản CR05 Optimus Prime đây thì mình nhận thấy ngay đây là hình tượng của Optimus Prime trong hoạt hình cổ điển, nhưng đã được làm mới với chi tiết nhưng vẫn giữ được cái dáng dấp của cái sự cổ điển nha các bạn. Nhìn vẫn biết là Optimus Prime chứ không phải là một nhân vật khác ha. Cái hay của Nekomac là thổi hồn vào cái chất mới của cái hình tượng cũ, đúng nghĩa với những từ họ đã dùng cho series này là Classic Reborn. Và một cái điều nhỏ nữa mà mình muốn giải đáp là nghĩa là Nekomac chỉ bán cho mình cái phần khuôn trắng được in 3D và chưa lắp ráp nha các bạn. Sau khi mua xong rồi mình sẽ chọn hãng sơn. Hãng sơn sẽ là nơi xử lý khuôn in 3D, lắp ráp và sơn hoàn thiện theo bản mẫu mà Nekomac đã đưa ra trước đó nha. Vì vậy để được trên tay cái mô hình như thế này thì phải trải qua ít nhất là 2 studio để xử lý nha. Nếu cầu kỳ hơn thì có thể có thêm một studio làm phần LED nữa. Vì vậy tính độc đáo, độ khan hiếm cũng như giá trị của dòng này rất là cao, vì đa phần đều được làm bằng thủ công nha các bạn. Và bây giờ không mất thêm thời gian nữa, mình sẽ đi ngay vào phần review nha. Let's go. Đầu tiên là về tổng thể thì đây là mô hình Optimus Prime sáng tạo dựa trên hình tượng hoạt hình nha các bạn. Tổng thể cho thấy sự cân đối tỷ lệ giữa các thành phần ha. Trước đây Nekomac đã cho ra kem CR01 nhưng tỷ lệ không đẹp lắm nha các bạn. Và CR05 là cái bản cải tiến hoàn hảo hơn về tỷ lệ và chi tiết nha. Với chiều cao tầm 28,5 cm ngang với size DX của Three. Theo mình thì đây là một trong những size DMK thuộc dạng lớn nha, và mình thích cái dạng như thế này. Nó không quá bé, nghĩa là với kích thước chừng mực nó làm cho mình cái cảm giác rất là dễ chịu nha các bạn. Về cảm giác cầm nắm ban đầu thì cho mình một cái cảm giác là liền khối chắc chắn, và khi mình lắc là không có hề lỏng lẻo nha các bạn. Toàn bộ mô hình này chỉ là nhựa thôi nên mình thấy nó khá là nhẹ so với cái thân hình này ha. Nhưng nếu nhìn qua thì chắc chắn rất là khó phát hiện được cái trọng lượng của nó nha. Về chất liệu bề mặt thì toàn bộ mô hình này chỉ là nhựa thôi nha, và được sơn giả kim loại rất là tinh xảo nha các bạn. Lớp sơn rất là mịn màng và sắc nét ha, và đó cũng là lý giải cho việc thời gian thực hiện nó quá là lâu để mình có thể nhận được một thành quả như thế này nha các bạn. Tiếp theo là về phần đầu thì phần đầu với tỷ lệ rất là hợp lý và cân đối nha. Chúng ta có một tỷ lệ mặt
khá là vuông với những phần chi tiết mặt nạ tương đối lớn ha. Chi tiết từ trước ra sau được làm dứt khoát và gãy gọn nha các bạn. Phần tai các bạn có thể thấy được cái phần giả kim loại màu đồng được thể hiện rất là tốt nè. Và phần đôi mắt được làm rất rõ ràng với phần tròng xanh và các chi tiết xung quanh tạo nên thần thái rất là tốt luôn. Cái phần patch cổ chỗ này cũng được làm mô phỏng như phần yết hầu con người nha các bạn. Các chi tiết piston kết hợp với những chi tiết máy đi từ trước ra phía sau rất là hài hòa nha. Điều mình nhận thấy ở phần đầu này là sự tiết chế có chừng mực, chi tiết và tỷ lệ được tính toán rất là tốt để cân bằng cho các thành phần còn lại trong tổng thể nha các bạn. Phần khớp đầu là sự kết hợp giữa hai khớp cầu đôi nha các bạn. Đầu tiên là phần patch khổ nối xuống thân ha, có thể xoay được đa hướng ha và cảm giác xoay nhẹ nhàng, có thể giữ được tất cả các cái tư thế luôn. Tiếp theo là phần khớp đầu cũng là cái khớp cầu phía trên nè, giúp cái đầu có thể xoay được 360 độ luôn nha các bạn. Đây, các bạn xem nha. Đó, xoay 360 độ và có thể lắc đa hướng ha, qua phải qua trái, cúi tới trước ngửa ra sau. Và nhờ cái sự kết hợp của hai cái khớp cầu đôi này thì cái phần đầu này nè, nó cho được rất là nhiều cái tư thế thần thái khác nhau. Và cái điều này mình đánh giá rất là cao. Các bạn có thể xem những cái tư thế như thế này ha, rất là tuyệt vời luôn nha. Tiếp theo là về phần thân, là một trong những phần mà mình nhìn mà không muốn rời mắt luôn các bạn. Chúng ta sẽ có hai phần nha, trên và dưới được chia ra nhằm tạo ra chi tiết ẩn cũng như tối ưu về khớp nha các bạn. Phía trên ngực là các phần chi tiết được sơn giả kim loại xếp chồng lên nhau và kết nối với phần cổ tạo nên sự hợp lý nha. Nó như là một phần lộ ra của động cơ trong buồng đốt của một chiếc xe nha các bạn. Hai bên về phía sau vị trí này có hai cái mảnh giáp nè các bạn, được kết nối với thân bằng khớp cầu, có thể xoay đa hướng ha. Đây là yếu tố sẽ giúp gia tăng biên độ cho cái phần tay nè. Phần trước ngực là hai cái phần cửa xe làm rất chi tiết nha các bạn. Các bạn có thể thấy từng cái vết nhấn lõm ha, những cái đường lưới caro cũng như cái phần gạt nước được làm rất sắc nét. Và hai cái mảnh kim loại này được sơn cực kỳ tinh xảo luôn. Và đặc biệt là phần ngực này có thể mở ra nha các bạn. Lúc này các lớp chi tiết đã hiện ra và kết nối thành một cái mảng siêu chi tiết đi từ trên xuống dưới rất hài hòa và tinh xảo nha. Một điều mình rất ngạc nhiên là nếu nhìn kỹ thì đây không chỉ là những chi tiết nhỏ mà trên chi tiết nhỏ họ còn làm những chi tiết bề mặt trên đó nữa. Thì các bạn có thể thấy được những chấm nhỏ và những đường phay xước xéo xéo, nó tạo nên những cái vẻ đẹp rất là tinh xảo luôn các bạn. Và chưa dừng lại ở đó thì phần ngực này có thể mở ra thêm một lần nữa nha các bạn, và để lộ cái ma trận bên trong ra ha. Và phần này mình có thể lấy ra bên ngoài được nha. Và cái phần ma trận này thì làm bằng nhựa nha các bạn, mình thấy khá là nhẹ ha. Ở bên trong nó có làm một cái miếng giống như cái viên ngọc nè các bạn, và nó bọc bởi một cái phần sơn giả đồng rất là chi tiết ha. Và tuy nhiên cái này nếu mà làm bằng kim loại thì mình sẽ thấy nó thích hơn ha. Và cái phần phía trước này là mô phỏng cái phần đầu xe theo phong cách cổ điển nha các bạn, mà mình thấy là nó được sơn xám, nó như là giả kim loại nhôm hoặc thiết gì đó. Có một logo Autobot cũng được làm rất là sắc nét ở vị trí trung tâm này nha các bạn. Và mình phát hiện ra một điểm rất là đặc biệt nha các bạn, là ở một số cái góc nhìn từ bên dưới lên đó, đây các bạn xem nha, có rất là nhiều cái chi tiết ẩn bên trong này nha, được kết nối từ trong ra ngoài, từ trước ra sau, phối hợp với các cái mảnh giáp đỏ nè, tạo nên sự hài hòa và chân thực cao ha. Điều này làm mình nhớ đến cái cách làm của Twitter, họ cũng làm rất là nhiều chi tiết ẩn để hiện thực hóa hơn về mặt thị giác cho mô hình nha. Tiếp theo là phần sau lưng cũng rất đặc biệt nha các bạn, khi chi tiết cái phần bên trên này nè được chia làm 3 khối mô phỏng những khối cơ xô của con người ha. Không quá nhiều chi tiết ở vị trí này, nhưng tất cả là để tôn lên cho cái chi tiết bên dưới nè các bạn. Các bạn có thể thấy cái phần xương sống lưng được cách điệu thành chi tiết máy ha, kết hợp với những chi tiết xung quanh, và nó tạo cho mình một cái cảm giác rất là chắc chắn và cơ khí. Thực sự là khó có thể dùng từ ngữ nào mô tả cho cái phần này nha, quá là đẹp luôn các bạn. Về phần khớp của thân thì phần thân bên dưới có một khớp lõi nối vào eo nha các bạn, giúp thân có thể xoay 360 độ ha. Và mình thấy xoay khá là chắc chắn nha, nhưng cũng không quá cứng. Và khi xoay thì các bạn lưu ý một chút xíu để tránh vướng vào một số cái vị trí giáp phía trước và phía sau nè, để mình xoay có thể được mượt mà và tốt hơn nha. Tiếp theo là phần thân trên nha các bạn, thì phần này nối phần thân bên dưới bằng một cái khớp cầu, đồng nghĩa với việc là phần này có thể xoay đa hướng ha. Chúng ta có thể lắc qua phải, lắc qua trái nè, có thể xoay qua phải, xoay qua trái một chút xíu, đồng thời là có thể cúi tới và ngửa lên như thế này nha. Và khi ngửa lên thì các bạn có thể thấy được cái chi tiết ở phía dưới nè. Và khi mà cúi tới thì cái phần chi tiết lưng nó lộ ra một chút xíu cho các bạn xem ha. Như vậy với sự kết hợp của hai khớp lõi và khớp cầu thì chúng ta có một phần thân khá là linh hoạt nha các bạn. Với một sản phẩm nhiều chi tiết như vậy mà phần thân có thể cử động được như thế này thì mình đánh giá rất là cao rồi các bạn. Tiếp theo là về phần tay, thì phần tay thiết kế rất là lực lưỡng nhưng không hề thô và cực kỳ hài hòa nha các bạn. Toàn bộ cánh tay là sự thiết kế tính toán hợp lý giữa độ to nhỏ của các thành phần, chi tiết máy và màu sắc. Nó không quá vuông vắn cứng nhắc nha, mà nó có thêm chút xíu cái đường bo cong nè. Điều này thể hiện cái chất classic rất là cao ha. Chúng ta có một cái phần cầu vai với hình khối rất là chắc chắn nha các bạn. Phía bên ngoài thì còn có một cái chi tiết bọc lấy phần ống khói này và được sơn màu bạc rất là chân thật luôn ha.
Tiếp theo là phần má trong cánh tay với rất nhiều chi tiết nhỏ xếp chồng lên nhau ha, và nó kết nối xuống cái phần cánh tay bên dưới, và các chi tiết máy lớn rất là rõ ràng xếp chéo với nhau. Điều này tạo nên một cái hiệu ứng thị giác rất là đã, và thực sự mình nhìn cái chỗ này mình chịu không nổi luôn các bạn, quá là đẹp luôn ha. Các bạn để ý nhé, tất cả không chỉ là hoàn toàn sơn màu bạc và màu đồng giả kim loại nha, và nó còn pha một chút xíu cái màu xám trắng giả nhôm thiết đó, và cái điều này nó sẽ là một cái chút gợi nhớ về cái sự cổ điển rất là nhiều luôn. Thật sự mình chỉ muốn cho các bạn xem chứ mình không muốn mô tả quá là nhiều ở đây ha. Và một điểm đặc biệt nữa là vị trí cùi chỏ ha, hãng đã dùng chi tiết cái bánh xe để làm thành chi tiết khớp nha. Điều này là một điểm rất là thú vị mà mình chưa thấy cái hãng khác nó làm nha các bạn. Ngoài ra thì một điều mình rất thích đó là cái phần cánh cửa xe này các bạn được cách điệu thành một miếng giáp trên tay ha. Nó không quá nhiều chi tiết nhưng nó cho mình một cái cảm giác gợi nhớ về hình dạng xe rất là rõ ràng. Ngoài ra thì chi tiết kính chiếu hậu của xe này được thể hiện rất là tốt. Ngoài ra còn có cả chi tiết nắm cửa nha. Cái phần này mình nhìn nó rất là hay luôn các bạn. Về khớp tay thì đầu tiên bên trong phần nách này có một cái khớp bản lề giúp đẩy cái phần tay lên phía trước một góc 45 độ nha, và khớp rất là chắc chắn nha các bạn xem nha. Tuy chỉ là phần nhựa với phần nhựa nhưng cảm giác được cái độ ma sát và giữ được của nó chứ không có lỏng nha các bạn. Vị trí tiếp theo này cũng có một khớp bản lề giúp đưa tay lên được gần 45 độ nha các bạn. Đây các bạn xem nha. Nó nhích lên được 45 độ và khớp rất chắc chắn giữ được ha. Lúc này xuất hiện thêm một khớp bản lề ngay khối cầu vai này giúp tay đưa lên thêm được 90 độ nữa, và tổng cộng cái phần tay này có thể đưa lên được 135 độ. Vì vậy mình thấy cái biên độ này rất là tốt, khớp nhựa cũng rất chắc chắn ha. Thực sự mình đánh giá rất là cao cho cái phần biên độ tay này nha. Phần tay này cũng có thể xoay 360 độ nha các bạn, khớp lõi nhựa với nhựa thôi, và tại thời điểm này thì mình thấy nó rất là chắc chắn và giữ được tất cả các vị trí luôn nha. Tiếp theo thì phần bên dưới này là một cái khớp lõi giúp cánh tay xoay ra ngoài vào trong một góc 45 độ ha, và khớp tương đối là chắc chắn, xoay mình thấy cảm giác nó nhẹ nhàng ha. Tiếp theo là phần khớp cùi chỏ, thì khớp cùi chỏ này là sự kết hợp của khớp bản lề đôi giúp tay có thể gập lên rất là sát như thế này. Các bạn xem nhé. Tuy nhiên có một điểm thế này ha, các bạn để ý cái vị trí cái phần giáp chỗ này nè, đây nó có thể trượt lên trượt xuống như thế này. Đó. Nếu ở vị trí như thế này ha thì các bạn chỉ có thể gặp được như thế này thôi. Nhưng nếu mà mình trượt cái phần này xuống nè, đó, thì cái này có thể gặp được sát hơn nhiều ha. Và đây là một chi tiết rất là nhỏ nhưng Nakumatt đã chú tâm làm, và mình đánh giá rất là cao cho cái chi tiết này, giúp cái tay có thể biên độ gặp sát rất là tốt luôn. Về cái bàn tay thì bàn tay không phun ngón nha các bạn. Ngoài đôi tay gắn sẵn trên tay thì chúng ta có 6 cái đôi bàn tay thay thế. Mình sẽ lấy ra một số cho các bạn xem ha. Nó rất là nhiều cái tư thế khác nhau và mình có thể phối hợp với nhau. Và những cái bàn tay này các bạn thấy nè, nó chỉ làm hoàn toàn bằng nhựa thôi nhưng mà họ sơn và họ làm chi tiết rất là đẹp. Các bạn nhìn cái sự chắc chắn và cái độ chi tiết ở trong tay này nè. Tất cả các cái khớp đều có những cái vị trí mắt nhỏ ha, rất là hay luôn. Và mình chỉ việc gắn vào cái phần bàn tay này thôi. Thì ở đây mình thấy có một cái khớp cầu. Cái khớp cầu này mình thấy nó chắc chắn và mình có thể xoay được đa hướng luôn. Tiếp theo là về cái phần chân thì được thiết kế rất lực và hài hòa với tổng thể nha các bạn. Ngay vị trí eo chúng ta có 6 mảnh giáp ha, 2 cái mảnh giáp phía trước, 2 cái mảnh giáp bên hông và 2 cái mảnh giáp phía sau. Thì 2 cái mảnh giáp bên hông và phía sau là cái khớp bản lề giúp mình có thể bật lên được như thế này. Và 2 cái phần giáp phía trước là sự kết hợp của 2 cái khớp cầu đôi. Đây, nó có thể trượt lên trượt xuống như thế này. Đó, và xoay đa hướng như thế này nè. Thì lúc đầu á, mình có gắn 2 cái phần đèn này nè. Thì 2 cái phần đèn này cũng là cái khớp cầu nha các bạn, có thể xoay được đa hướng luôn nha. Cái này nó sẽ giúp cho cái tạo hình của em ốp nó sẽ sinh động hơn khi bâu dáng nhé. Phần bắp đùi thiết kế rất khác lạ nha các bạn. Những mảng chi tiết hình chữ V được sơn phối màu bạc phối hợp với phần màu xám trắng ha. Đặc biệt cái chi tiết hình hộp ở bên hông đây nè, các bạn xem nhé. Nó gợi nhớ cho mình đến hình ảnh những cái bình xăng, những cái thùng phi đó. Thì những cái này nó tạo ra cái chất cổ điển không thể lẫn vào đâu được luôn. Tiếp theo là phần chi tiết cẳng chân nha. Phần này là sự kết hợp của chi tiết máy và mô phỏng theo khối cơ của con người nha các bạn. Phần mặt trước vẫn là những cái chi tiết máy xếp lên nhau như vị trí thoát khói động cơ ha. Vẫn giữ được chi tiết gợi nhớ nhưng sang bên mặt hông và mặt sau là một cái chi tiết sáng tạo rất là táo bạo luôn các bạn. Phần mặt sau chân là một trong những phần mình thích nhất ha. Hãng đã dùng đến 4 cái bánh xe xếp lên nhau mô phỏng cái phần bắp chuối nè và kết hợp đi lên trên với 3 cái phần chi tiết khớp bản lề ở đây. Tất cả những chi tiết đó kết hợp với chi tiết máy ẩn bên trong của phần hông và được che chắn bởi những cái lớp giáp màu xanh bên ngoài. Thật sự nó cho mình một thiết kế quá là đẹp luôn các bạn. Về khớp chân thì đầu tiên mình sẽ chỉnh tất cả các cái giáp về vị trí tốt nhất để cái chân nó có thể đá lên được tốt nhất nha các bạn.
về biên độ đá ngang thì đây là một cái khớp bản lề nha, có thể đá lên được gần 90 độ nha các bạn, và khớp rất là chắc chắn có thể giữ được tất cả các vị trí nha các bạn. Về cái biên độ đá lên thì cái phần khớp chân này có một điểm đặc biệt là mình nhớ đến dòng Metal Build hoặc một số khớp của Three-Row nha các bạn. Đầu tiên là mình trượt cái phần chân đến trước được tầm 45 độ nha các bạn, và cảm giác mình thấy nó nhẹ nhàng ha, nhưng cũng cảm giác nó hơi lỏng nè các bạn, có thể đó, nó không có giữ được ha, vì cái thể đây là chỉ là nhựa với nhựa và cái độ ma sát nó không cao, và cái phần chân này nó lại khá là lớn nha, nên mình cảm giác nó không có chắc chắn lắm. Sau đó mình sẽ dùng một cái khớp lõi, mình đưa cái chân lên được 45 độ nữa, và toàn bộ cái biên độ này là được 90 độ nha. Đã trượt cái giáp rồi và mở giáp bên này rồi, nhưng biên độ cũng chỉ được 90 độ thôi. Giá mà cái phần chân này nè có thể rút xuống dưới một chút xíu thì cái biên độ nó thể cao hơn nha các bạn, và cái khớp nó lỏng, rất là tiếc luôn, các bạn xem nhé. Tiếp theo là cái phần đá ra sau, thì nếu các bạn để cái chân ở vị trí ban đầu đó thì mình chỉ có thể đưa ra được tầm khoảng 45 độ thôi, như thế này. Nhưng nếu các bạn trượt cái chân này xuống phía dưới giống như mình hồi nãy mình làm y như đá phía trước đó, nó tạo khoảng trống, thì lúc này mình sẽ đá lên được khoảng 90 độ nha các bạn, và cái khớp nó cũng tương đối thôi, mình cảm giác nó độ lỏng lẻo nó có nè, mình đụng vào nó sẽ trượt xuống nha các bạn. Tiếp theo vị trí chỗ này cũng có một cái khớp giúp chân có thể xoay ra ngoài vào trong 45 độ ha, và khớp tương đối là chắc. Khớp đầu gối là cái khớp bản lề đôi nha các bạn, khi gặp thì chúng ta sẽ có hai cái hành trình chuyển động ha, cái phần giáp trên đùi và cẳng chân sẽ trượt để lộ ra chi tiết máy khá là đẹp ha, tạo nên cái hiệu ứng chuyển động thị giác khá là tốt, và nhờ cái khớp bản lề đôi nên chân gặp được 135 độ và mình thấy khớp chắc chắn giữ được nha các bạn. Về cái bàn chân này thì mình thấy thiết kế đẹp, hợp lý và hài hòa với cái phần cẳng chân nha các bạn. Có hai cái phần giáp ở đây mình thấy khá là lỏng ha, là cái khớp cầu, cái này nó sẽ giúp cho bàn chân linh hoạt hơn. Bàn chân này có khớp bản lề có thể bẻ qua phải và bẻ qua trái như thế này nha. Đó, rất là chắc chắn luôn, có thể chuỗi xuống như thế này và đưa lên như thế này, và ở đây cái bàn chân này nè nó có một cái khớp nữa có thể gặp được cái mũi chân như thế này đó, gặp và đưa lên như thế này. Và tiếp theo thì bên trong này cũng có một khớp lõi có thể giúp cái chân có thể xoay qua phải, xoay qua trái như thế này luôn nha các bạn. Nếu xoay khéo có thể xoay được 360 độ luôn. Tất nhiên là không có ai xoay cái chân nó kỳ như thế này, nhưng như thế này thì cái bàn chân này mình đánh giá rất là tốt rồi. Về phụ kiện thì đầu tiên mình sẽ có một cái phần rìu như thế này nha các bạn, và cái này hoàn toàn là làm bằng nhựa ha, và được sơn dạ kim loại rất là đẹp cái phần này nè. Và cái này mình thấy cái nhựa này có vẻ nó hơi dẻo nè, có thể cái này là để làm để chống gãy nha các bạn. Và một điều rất là tiếc là các bạn xem cái phần lưỡi rìu nè, Huân Phan đã sơn cho mình cái này thực sự rất là xấu, mình không có thích cái chỗ này chút nào. Ở trong cái bản mẫu thì cái này nó bằng cái nhựa trong nha, và cái màu cam nó chuyển ra rất là đẹp ha. Còn cái này thì đã sơn đè lên rồi, tạo hiệu ứng như thế này, nhưng mà nhìn này nó lu mờ đi, nó không có đẹp ha, rất là tiếc cho cái phần rìu này luôn. Rồi tiếp theo mình sẽ có một cái phần súng. Cái súng này thì nó chỉ là bằng nhựa thôi, nhưng mình cảm giác mình cầm á, mình thấy nó khá là đầm so với cái hình dạng này nha, và cái chi tiết họ sơn rất là tốt luôn ha. Các bạn có thể thấy những cái chi tiết rất là nhỏ ở đây, dạ kim loại hiệu ứng cực kỳ tốt. Và cái phần phía trước nè, cái đầu đạn này nè, y như cái phần đồng luôn. Cái này thì cũng đơn giản thôi, ở đây mình có một cái phần tay nè, mình có thể nhét cái phần này vào nha, đó như thế này. Rồi sau đó là mình sẽ gắn lên tay em ốp để xem thử cầm như thế nào nhé. Đó, các bạn xem nha, như thế này là em ốp cầm được cái rìu ha. Và mình thấy rất là may mắn là cái khớp cầu chỗ này họ làm đủ khít nha, gắn vào rất là chặt nè, các bạn xem nè, giữ được tất cả các tư thế chứ không hề một lỏng lẻo một chút xíu nha. Mình lắc ở tất cả các cái hướng vẫn giữ được nha các bạn. Tiếp theo là về cái phần súng thì mình cũng có cái ngón tay cầm cái cò súng như thế này, mình lắp vào nha các bạn. Đó, như thế này ha, rất là đơn giản luôn. Rồi mình sẽ lắp bên này xem nha. Đó, và cầm súng cũng rất là chắc chắn nha các bạn. Bẻ thử các tư thế ha, thì mình thấy vẫn giữ được nha. Cái này thì nhờ cái khớp cầu nó tốt. Wow, rất là tuyệt vời. Bây giờ là em ốp đã cầm full vũ khí rồi các bạn. Vừa rồi thì mình đã unbox và review cho các bạn xem em Optimus Prime CR05 đến từ Necomac và được sơn bởi Huân Phan nha các bạn. Đây thực sự là một siêu phẩm điêm cây rất là đẹp. Mình rất là thích cái kiểu Classic Reborn như thế này. Tuy có một chút xíu cái chỗ khớp, cái chân nó chưa có chắc thôi, nhưng còn lại thì thực sự nó rất là ok. Mình đang suy nghĩ nếu Three-Row mà sản xuất được em này, hoặc em này là nó có khung xương kim loại thì thực sự nó rất là tuyệt vời luôn. Và mình thiết nghĩ rằng nếu những cái này nhà làm phim để ý đến cái mẫu này thì như thế nào hả các bạn? Cái này lên phim thực sự nó rất là đã luôn các bạn. Các bạn thấy sao thì hãy cho mình biết với phần comment nha. Nếu thích thì hãy cho mình một like, một share, bấm vào nút subscribe, bấm vào nút chuông và đừng bỏ qua những video tiếp theo của mình. Và bây giờ nán lại một chút xíu, đi ngay vào phần hấp dẫn nhất của cái show lần này. Let's go vào show in nha. Bye bye.